Triều Tiên được và mất gì khi liên minh với Nga? Triều Tiên được cho là đã có động thái ngoại giao chưa từng có khi gửi quân và vũ khí tới Nga trong bối cảnh xung đột đang diễn ra ở Ukraine. Sự hỗ trợ kịp thời của Triều Tiên đã giúp Nga giành lại một số vùng lãnh thổ đã mất vào tay Ukraine tại tỉnh Kursk của Nga. Mặc dù bị phương Tây cô lập, Triều Tiên vẫn có lợi thế rõ rệt về quân đội lớn và vũ khí, trang thiết bị dồi dào. Triều Tiên được coi là có quân đội chính quy lớn nhất thế giới, với khoảng 1,3 triệu quân. Triều Tiên cũng sở hữu kho vũ khí khổng lồ gồm pháo binh, tên lửa và các loại vũ khí thông thường khác. Ngoài ra, quốc gia Đông Á này còn có một số tên lửa đạn đạo mới được phát triển dưới thời nhà lãnh đạo Kim Jong-un. Mối quan hệ hữu nghị, gần gũi giữa Triều Tiên và Nga đã được nâng cao khi Triều Tiên mời Bộ trưởng Quốc phòng Nga khi đó là Sergei Shoigu tham dự một cuộc duyệt binh quy mô lớn tại Bình Nhưỡng vào tháng 7 năm 2023. Khi đó, vũ khí của Triều Tiên được cho là đã bắt đầu được nhập khẩu vào Nga. Khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un tham dự hội nghị thượng đỉnh ở Viễn Đông Nga vào tháng 9 năm 2023 theo lời mời của Tổng thống Putin, Nga đã đưa ông đi tham quan một cơ sở phóng vũ trụ, một nhà máy sản xuất máy bay và một cảng hải quân, với triển vọng cung cấp cho Triều Tiên hỗ trợ công nghệ trong các lĩnh vực này. Vào tháng 6 năm 2024, Tổng thống Nga Vladimir Putin và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã ký một hiệp ước hợp tác quốc phòng và hỗ trợ lẫn nhau tại Bình Nhưỡng. Triều Tiên được cho là đã gửi quân đến Nga sau đó. Các quan chức Hàn Quốc cho biết Triều Tiên đã cung cấp cho Nga 20.000 container vũ khí, bao gồm hàng triệu quả đạn pháo, tên lửa đạn đạo mới phát triển, bệ phóng tên lửa nhiều nòng và lựu pháo tầm xa. Vào ngày 29 tháng 11 năm 2024, Chủ tịch Kim Jong-un đã gặp Bộ trưởng Quốc phòng Nga mới Andrei Belousov tại Bình Nhưỡng. Kim khẳng định tiếp tục ủng hộ Nga và mở rộng mạnh mẽ quan hệ song phương. Yang Murin, Chủ tịch Đại học Nghiên cứu Triều Tiên tại Seoul, đánh giá rằng cuộc họp dự đoán rằng Triều Tiên sẽ gửi thêm quân và vũ khí đến Nga. Xuất khẩu vũ khí sang Nga đã thúc đẩy sự phát triển của ngành công nghiệp đạn dược của Triều Tiên. Kim Jong-un đã kêu gọi tăng sản lượng khi ông đến thăm các nhà máy vũ khí trong những tháng gần đây. Ông cũng kêu gọi sản xuất hàng loạt máy bay không người lái tấn công. Theo các nhà nghiên cứu Hoa Kỳ, Triều Tiên cũng đã mở rộng một nhà máy tên lửa, có thể là để sản xuất thêm tên lửa KN-23 mà nước này cung cấp cho Nga để chống lại Ukraine. Nga cung cấp dầu, thực phẩm và nâng cấp vũ khí. Olena Gusinova, một nhà nghiên cứu tại Đại học Ngoại ngữ Hàn Quốc ở Seoul, cho biết Triều Tiên đã kiếm được 5,5 tỷ đô la thông qua các hợp đồng vũ khí với Nga. Trong một báo cáo được công bố vào tháng 10 năm 2024, bà ước tính rằng Triều Tiên đã kiếm được thêm 572 triệu đô la thông qua việc triển khai quân đội. Đây là những con số đáng kể đối với Triều Tiên, vì kim ngạch xuất khẩu chính thức của nước này chỉ đạt 330 triệu đô la vào năm ngoái, 2023. Ngoài ra, trên thực địa tại mặt trận Kursk ở Nga, binh lính Triều Tiên được cho là đang thu thập được kiến thức chiến trường quý giá, kinh nghiệm chiến đấu thực tế đầu tiên của họ sau nhiều thập kỷ. Điều này bao gồm kiến thức về những đổi mới trong việc sử dụng máy bay không người lái, UAV, cho chiến tranh hiện đại. Xung đột Nga-Ukraine cũng tạo cơ hội cho Triều Tiên thử nghiệm tên lửa đạn đạo mới của mình, KN-23 và KN-24, chống lại các hệ thống phòng không của phương Tây trong chiến đấu. Các quan chức Hàn Quốc cho biết các kỹ thuật viên Triều Tiên đã ở gần tên lửa để xác định lỗi và gửi dữ liệu về nước. Giang Seo, một nhà phân tích tại Viện Chiến lược An ninh Quốc gia có trụ sở tại Seoul, lo ngại rằng trong tương lai, Kim Jong-un có thể yêu cầu Nga giúp Triều Tiên làm chủ công nghệ cần thiết cho tên lửa mang đầu đạn hạt nhân có tầm bắn qua Thái Bình Dương. Những rủi ro đối với Triều Tiên là gì? Các quan chức tình báo Hàn Quốc cho biết lực lượng đặc nhiệm Triều Tiên đã chiến đấu cùng lính dù và lính thủy đánh bộ Nga ở Kursk. Lực lượng này được huấn luyện để xâm nhập qua đường biển, đường sông và địa hình đồi núi như bán đảo Triều Tiên. Các chuyên gia quân sự lo ngại về việc liệu lực lượng này có chuẩn bị tốt cho một cuộc chiến tranh tiêu hao dọc theo các chiến hào và trên địa hình bằng phẳng với sự tham gia của pháo hạng nặng và UAV hay không. Yu Jin-ho, một nhà phân tích cấp cao tại Viện Phân tích Quốc phòng Hàn Quốc ở Seoul, cho biết Triều Tiên đã gửi rất nhiều đạn dược và vũ khí thông thường cho Nga, vì vậy họ sẽ khó có thể đối đầu với kẻ thù ngay trên bán đảo Triều Tiên nếu chiến tranh nổ ra. Nhà phân tích này coi đây là điểm yếu lớn nhất của Triều Tiên hiện nay. Ngoài ra, một số nhà nghiên cứu Hàn Quốc cũng nghi ngờ hợp tác Bình Nhưỡng-Moscow có thể duy trì lâu dài. Viện Chính sách Kinh tế Quốc tế Hàn Quốc cho biết, hai nền kinh tế Nga và Triều Tiên có rất ít điểm chung, trong đó Nga chỉ chiếm chưa đến 2% thương mại quốc tế của Triều Tiên ngoài vũ khí, trong khi Trung Quốc chiếm hơn 90% thương mại quốc tế của Triều Tiên.